trang nghiêm đài sen ngự tòa, đài hùng từ phố Thích Ca. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sông bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chi thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhiên
nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai người thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, vuông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, vô minh che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai. Quá
lên trên hạnh phúc. Tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền, chi thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên. Xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên. Xin nguyện sống đời tình thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm ương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoáng ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn dày sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, sáng hồi Phật Như Lai. Đại sen ngự tòa, đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán,
không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau. Chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn ngập, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc. Tháng năm sau vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền. Chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan khiên. Xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm ngương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoáng ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn dày sâu. Tín thần tâm hương một nén, đại sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở, trên con đường đạo nhiễm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, buông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Trang nghiêm đài sen ngự tòa,
Đại Hùng Từ Phụ Thích Ca. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời, quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan khiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu,
thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai người thương yêu chăm sóc sớm chiều đem nguồn vui đến mọi nẻo giúp người vơi nỗi sâu đau đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn về sâu tín thần tâm hương một nén đại sen con nguyện hồi đầu nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sâu nam mô cầu sám hối bồ tát nam mô cầu sám hối chư phật nam mô cầu sám hối phật trên ngự tòa đại hùng từ phủ thích ca đệ tử lắng lòng thanh tịnh bàn tay chắp thành liên hoa cung kính hướng về điều ngự dâng lời sám nguyện thiết tha đệ tử phước duyên thiếu kém sống trong thất niệm lâu dài không được sớm gặp chánh pháp bao nhiêu phiền lì đã gây bao nhiêu lỡ lầm vương dài khổ mình che lấp tháng ngày vườn tâm gieo hạt giống sâu tham sân từ ái dây đầy những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây để tự thấy mình nóng nổi con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não tạo nên bao nỗi hận sầu có lúc tâm tư buồn chán mang đầy dằn vặt lo âu vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù lý luận xong rồi trách móc mỗi ngày mỗi chút khổ đau chia cách hố kia càng rộng có ngày không nói với nhau cũng không muốn nhìn thấy mặt gây nên nỗi kết dài lâu nay con hướng về tam bảo ăn năn khẩn thiết cúi đầu đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui nhưng vì chưa biết tươi tầm hạt lành không mọc tốt tươi cứ để khổ đau tràn lấp làm cho đen tối cuộc đời quen lối bo hình mặt bóng đuổi theo hạnh phúc xa vời tâm cứ vần về quá khứ hoặc lo rong ruổi tương lai quanh quẩn trong lòng buồn giận xem
giày đạp lên trên hạnh phúc. Tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bảo hiền, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền. Chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan thiên. Xin nguyện sống đời tình thực, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vươn tâm hướng hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoát ngoài sinh tử trần lao. Nguyện học nói lời ai chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở, trên con đường đạo nhiễm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, sáng hồi Phật Như đại sen ngự tòa, đại hùng từ phố Thích Ca. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp. Bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, vô minh che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm
tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu. Vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau. Chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận. Xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền. Chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan thiên. Xin nguyện sống đời tình thực, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vươn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoát ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai ngừ, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở, trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, vuông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật.
trang nghiêm đài sen ngự tòa, đài hùng từ phố Thích Ca. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn ngập, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan khiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm vụ, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập
nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người bơi nổi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đại sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở, trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, buông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Sen ngự tòa đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu sớm gặp tranh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay, những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai,
lên trên hạnh phúc. Tháng năm sau vô miệt mài, giờ đây trầm sông bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan khiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm vụ, vườn tâm hương hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn về sâu, tín thành tâm hương một nén đại sen con nguyện hồi đầu, nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sau, nam mô cầu sám hối Bồ Tát, nam mô cầu sám hối chư Phật, nam mô cầu sám hối Phật. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay, nhưng điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu, có lúc tâm tư buồn chán
không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau. Chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc. Tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sông bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lộ tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thực học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu, vươn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu, tín thần tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật Như Lai. Trang nghiêm đài sen ngự tòa,
Đại hùng từ Phú Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay, những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu, có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu, đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời, quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão hiền, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lộ tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thực, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh
giúp người vơi nỗi sầu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp. Bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo vương vọng gây nên từ trước đến nay. Nhưng điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu nào phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn ngập, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc. Tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay.
đệ tử tâm thanh quy nguyện hướng về chư Phật mười phương cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền chi thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan khiên xin nguyện sống đời tỉnh thức học theo đạo lý chân truyền thực tập nụ cười hơi thơ sống đời chánh niệm tính chuyên đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm vụ vườn tâm hương hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu xin nguyện học phép quan chiếu tập nhìn tập hiểu thật sâu thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao nguyện học nói lời ai thương yêu chăm sóc sớm chiều đem nguồn vui đến mọi nẻo giúp người vơi nỗi sâu đau đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn về sâu tín thành tâm hương một nén đại sen con nguyện hồi đầu nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sau nam mô cầu sám hối bồ tát nam mô cầu sám hối chư phật nam mô cầu sám hối phật sen ngự tòa đại hùng từ phố thiết ca đệ tử lắng lòng thanh tịnh bàn tay chắp thành liên hoa cung kính hướng về điều ngự dâng lời sám nguyện thiết tha đệ tử phước duyên thiếu kém sống trong thất niệm lâu sớm gặp chánh pháp bao nhiêu phiền vì đã gây bao nhiêu lỡ lầm vương dại khổ mình che lấp tháng ngày vườn tâm gieo hạt giống sâu tham sân từ ai dây đầy những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây đệ tử thấy mình nóng nổi con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não tạo nên bao nỗi hận sầu có lúc tâm tư buồn chán mang đầy dằn vặt lo âu vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù lý luận
sống rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu, đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn ngập làm cho đen tối cuộc đời, quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lộ tình thị tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan khiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu, tín thành tâm hương một nén, đại sen con nguyện hồi đầu, nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sau, nam mô cầu sám hối Bồ Tát, nam mô cầu sám hối chư Phật, nam mô cầu sám hối Phật. Sen ngự tòa đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa,
cùng kinh hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vùng dài, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thực, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoáng ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai ngừ, thương yêu chăm sóc
đời nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sau. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin thiên cần tu tập vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Nhưng thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu nào phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao, chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sâu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời, quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời. Tâm cứ bận về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay.
đệ tử tâm thanh quy ngưỡng hướng về chư Phật mười phương cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền chi thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên xin lấy cam lộ tình thị tưới lên dập tắt não phiền xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên xin nguyện sống đời tình thực học theo đạo lý chân truyền thực tập nụ cười hơi thơ sống đời chánh niệm tính chuyên đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu vươn tâm ươm hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu xin nguyện học phép quan chiếu tập nhìn tập hiểu thật sâu thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao nguyện học nói lời ai thương yêu chăm sóc sớm chiều đem nguồn vui đến mọi nẻo giúp người vơi nỗi sâu đau đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn về sâu tín thần tâm hương một nén đài sen con nguyện hồi đầu nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sau nam mô cầu sám hối bồ tát nam mô cầu sám hối chư phật nam mô cầu sám hối phật sen ngự tòa đại hùng từ phố Thích Ca đệ tử lắng lòng thanh tịnh bàn tay chắp thành liên hoa cung kính hướng về điều ngự dâng lời sám nguyện thiết tha đệ tử phước duyên thiếu kém sống trong thất niệm lâu sớm gặp chánh pháp bao nhiêu phiền vì đã gây bao nhiêu lỡ lầm vương dài vô minh che lấp tháng ngày vườn tâm gieo hạt giống sâu tham sân từ ái dây đầy những nghiệp sát đạo dung vọng gây nên từ trước đến nay những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây đệ tử thấy mình nóng nổi con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não tạo nên bao nỗi hận sầu có lúc tâm tư buồn chán mang đầy dằn vặt lo âu vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù lý luận
sống rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn ngập, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lộ tình thị tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoát ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu, tín thành tâm hương một nén, đại sen con nguyện hồi đầu, nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập, buông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Sen ngự tòa đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tình
bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, vô minh che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn ngập, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận. Xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sông bão điện, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền, chi thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan khiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoát ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời
trên mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sầu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Sen ngự tòa đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối.
đệ tử tâm thanh quy ngưỡng hướng về chư Phật mười phương cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền chi thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên xin lấy cam lô tình vị tưới lên dập tắt não phiền xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên xin nguyện sống đời tình thức học theo đạo lý chân truyền thực tập nụ cười hơi thơ sống đời chánh niệm tính chuyên đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu vươn tâm ương hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu xin nguyện học phép quan chiếu tập nhìn tập hiểu thật sâu thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao nguyện học nói lời ai thương yêu chăm sóc sớm chiều đem nguồn vui đến mọi nẻo giúp người vơi nỗi sâu đau đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn về sâu tín thần tâm hương một nén đài sen con nguyện hồi đầu nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sau nam mô cầu sám hối bồ tát nam mô cầu sám hối chư phật nam mô cầu sám hối phật đệ tử lắng lòng thanh tịnh bàn tay chắp thành liên hoa cung kính hướng về điều ngự dâng lời sám nguyện thiết tha đệ tử phước duyên thiếu kém sống trong thất niệm lâu dài không được sớm gặp chánh pháp bao nhiêu phiền lì đã gây bao nhiêu lỡ lầm vương dại khổ mình che lấp tháng ngày vườn tâm gieo hạt giống sâu tham sân từ ai dây đầy những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay nhưng thường gây đổ vỡ hàng ngày bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây đệ tử thấy mình nóng nổi con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não tạo nên bao nỗi hận sâu có lúc tâm tư buồn chán mang đầy dằn vặt lo âu vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù lý luận
xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau. Chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn uyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thức học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu, vươn tâm hương hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai người thương yêu, chăm sóc sớm chiều đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn dày sâu, tín thần tâm hương một nén đại sen con nguyện hồi đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa,
phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vùng dài, vô minh che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo vung vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài. Giờ đây trầm sông bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy nguyện, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lộ tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoát ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai ngừ, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau,
đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn về sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện nối đầu. Nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập vuông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Sen ngự tòa đại hùng từ phú thích ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền lì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dài, vô minh che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống sâu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo vương vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác, cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ bận về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sông bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử
tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương cùng với các vị Bồ Tát thanh văn viên giác thanh hiền. Chi thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thủy tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thực học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm độ, vườn tâm hương hạt giống tốt vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai ngừ thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ ơn thầy nghĩa bạn về sâu, tín thành tâm hương một nén đại sen con nguyện hồi đầu, nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập vuông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Đại sen ngự tòa, đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa, cung kính hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp, bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày, vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ái dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay, những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu, có lúc tâm tư buồn chán mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù, lý luận xong rồi trách
móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui, nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn dần, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc, tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền, xin lấy con thuyền chánh pháp đưa con vượt nẻo oan thiên, xin nguyện sống đời tình thức học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tính chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu, xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoáng ngoài sinh từ trần lao, nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui đến mọi nẻo, giúp người vơi nỗi sâu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn dày sâu, tín thần tâm hương một nén, đại sen con nguyện hồi đầu, nguyện đức từ bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu, nguyện xin chuyên cần tu tập buông tròn đạo quả về sâu. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát, Nam mô cầu sám hối chư Phật, Nam mô cầu sám hối Phật. Đại sen ngự tòa, đại hùng từ phố Thích Ca, đệ tử lắng lòng thanh tịnh, bàn tay chắp thành liên hoa,
kinh hướng về điều ngự, dâng lời sám nguyện thiết tha. Đệ tử phước duyên thiếu kém, sống trong thất niệm lâu dài, không được sớm gặp chánh pháp. Bao nhiêu phiền vì đã gây, bao nhiêu lỡ lầm vương dại, khổ mình che lấp tháng ngày. Vườn tâm gieo hạt giống xấu, tham sân từ ai dây đầy, những nghiệp sát đạo dâm vọng gây nên từ trước đến nay. Những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày, bao nhiêu não phiền nghiệp chướng, nguyện xin sám hối từ đây. Đệ tử thấy mình nóng nổi, con đường chánh niệm làm sao chất chứa vô minh phiền não, tạo nên bao nỗi hận sầu. Có lúc tâm tư buồn chán, mang đầy dằn vặt lo âu, vì không hiểu được kẻ khác cho nên hờn giận oán thù. Lý luận xong rồi trách móc, mỗi ngày mỗi chút khổ đau, chia cách hố kia càng rộng, có ngày không nói với nhau, cũng không muốn nhìn thấy mặt, gây nên nỗi kết dài lâu. Nay con hướng về Tam Bảo, ăn năn khẩn thiết cúi đầu. Đệ tử biết trong tâm thức, bao nhiêu hạt tốt lấp vùi, hạt giống thương yêu hiểu biết, và bao hạt giống an vui. Nhưng vì chưa biết tươi tầm, hạt lành không mọc tốt tươi, cứ để khổ đau tràn lấp, làm cho đen tối cuộc đời. Quen lối bỏ hình mặt bóng, đuổi theo hạnh phúc xa vời, tâm cứ vần về quá khứ, hoặc lo rong ruổi tương lai, quanh quẩn trong lòng buồn giận, xem thường bao vật trong tay, giày đạp lên trên hạnh phúc. Tháng năm sầu vô miệt mài, giờ đây trầm sống bão biển, con nguyện sám hối đổi thay. Đệ tử tâm thanh quy ngưỡng, hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chí thành cầu xin sám hối, bao nhiêu lầm lỗi triền miên, xin lấy cam lô tình thị tưới lên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo oan khiên, xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thơ, sống đời chánh niệm tinh chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại, sống trong hiện tại nhiệm màu, vườn tâm hương hạt giống tốt, vốn trong hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quan chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được tự tánh các pháp, thoáng ngoài sinh từ trần lao. Nguyện học nói lời ai người, thương yêu chăm sóc sớm chiều,
giúp người vơi nỗi sầu đau, đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn dày sâu. Tín thành tâm hương một nén, đài sen con nguyện hồi đầu. Nguyện Đức Từ Bi che chở trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập vuông tròn đạo quả về sau. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nam mô cầu sám hối chư Phật. Nam mô cầu sám